Ninh Bình nằm ở vùng cực Nam của đồng bằng châu thổ sông Hồng, là nơi tiếp nối giao lưu kinh tế, văn hóa giữa lưu vực sông Hồng với lưu vực sông Mã, giữa vùng đồng bằng Bắc Bộ với vùng núi rừng Tây Bắc của Tổ quốc. Đến với du lịch Ninh Bình, du khách không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp của cố đô Hoa Lư, hay vẻ uy nghiêm của nhà thờ đá Phát Diệm. Du khách có thể tự do khám phá những bất ngờ thiên tạo ở khu hang động sinh thái Tràng An, khu Tam Cốc Bích Động, đó là chưa kể đến thế giới thiên nhiên nguyên vẹn được bảo tồn trong rừng nguyên sinh Cúc Phương, hay sự độc đáo, kỳ thú, hệ động thực vật phong phú, đa dạng của khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Vân Long, hay tắm mình ở suối nước khoáng nóng kênh Gà. Du lịch Ninh Bình vào thời gian nào? Ninh Bình nằm trong vùng khí hậu cận nhiệt đới ẩm, mùa hè nóng ẩm, mưa nhiều từ tháng 5 đến tháng 9, mùa đông khô lạnh từ tháng 11 năm trước đến tháng 3 đến 4, tháng 10 là mùa xuân và mùa thu. Một số thời gian hợp lý để các bạn có thể du lịch Ninh Bình là: có thể đi du lịch Ninh Bình vào khoảng tháng 4, thời tiết lúc này đã tương đối khô, không còn cái nóng ẩm khó chịu đầu năm của miền Bắc. Khoảng từ tháng 1 đến 3 âm lịch hàng năm là lễ hội Chùa Bái Đính, các bạn có thể kết hợp đi lễ và khám phá Ninh Bình vào dịp này. Lễ hội truyền thống cố đô Hoa Lư, hay còn gọi là hội Trường Yên hay hội Cờ Lau, diễn ra vào 8 đến 10 tháng 3 âm lịch hàng năm. Cuối tháng 5, đầu tháng 6 là mùa lúa chính của Ninh Bình. Di chuyển đến Ninh Bình. Ninh Bình nằm phía đầu của miền Bắc, vì thế nên bạn có rất nhiều lựa chọn để di chuyển đến. Dưới đây mình sẽ gợi ý những phương tiện hữu ích nhất để bạn nghiên cứu chọn phương tiện phù hợp nhất cho mình khi đến từ nhiều miền khác nhau. Phương tiện công cộng. Các tuyến xe đi Ninh Bình từ Hà Nội đều xuất phát từ bến xe Giáp Bát và kết thúc ở bến xe trung tâm Ninh Bình. Do thành phố Ninh Bình cũng nằm ngay sát trên trục quốc lộ 1A nên ngoài các tuyến xe này, các bạn có thể sử dụng bất cứ một tuyến xe nào khác từ Hà Nội đi vào các tỉnh miền Trung hay miền Nam. Hãy lựa chọn các tuyến xe Thanh Hóa, Vinh, Hà Tĩnh, vì các tuyến này số lượng nhiều, chạy khá liên tục. Phương tiện cá nhân. Nếu sử dụng phương tiện ô tô, từ Hà Nội các bạn có thể đi theo đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình, với khoảng cách khoảng 90 km, chỉ mất khoảng 1 tiếng các bạn sẽ tới được trung tâm thành phố Ninh Bình. Từ đây đi tới các địa điểm du lịch trong tỉnh hầu như không quá 30 km. Nếu sử dụng phương tiện xe máy, từ Hà Nội các bạn đi theo đường quốc lộ 1A cũ qua Hà Nam, rồi đi theo hướng Ninh Bình Thanh Hóa. Chú ý là tránh không đi nhầm sang phía hướng Nam Định Thái Bình để đỡ vòng vèo. Đường sắt. Ninh Bình có trục đô thị Tam Điệp. Ninh Bình nằm trên tuyến đường sắt Bắc Nam. Trên địa bàn tỉnh có các ga Ninh Bình, ga Cầu Yên, ga Gành và ga Đồng Dao. Chính vì vậy, các bạn dù ở trong Nam hay ngoài Bắc đều có thể dễ dàng đến với Ninh Bình bằng các chuyến tàu thống nhất.